nay thì mình sẽ có một buổi shooting ở ngoài trời, nên là mình sẽ dùng một loại primer kiềm dầu để cái lớp make up của mình được lâu trôi hơn. Đặc biệt là với những da dầu thì thường là lỗ chân lông của mình nó sẽ to, không có một lớp primer ở trên á, thì nhìn cái lớp nền nó sẽ hơi bị gồ ghề, nó không ổn định. Cái nền mình sử dụng ngày hôm nay là 3CE Back to Baby. Mình khá là thích cái kem nền này và đã dùng đến tip thứ 2 rồi, bởi vì nó có một độ glow, độ bóng nhẹ nhưng mà che phủ vẫn khá là tốt và có thể lâu trôi cả ngày. Thường thì xài kem nền này mình sẽ không cần phải xài che khuyết điểm nữa, vì cái độ che phủ nó khá là tốt so với một cái BB cream. Nhưng mà nhược điểm của cái BB cream này đó là nó không có nhiều sự lựa chọn về màu, giống như là tất cả các cái loại kem nền của Hàn Quốc khác ấy, thì em sẽ chỉ có 2 sự lựa chọn về màu, đấy là màu 21 và 23. Và cả hai màu đấy thì dường như đều hơi sáng hơn so với tông vàng của Việt Nam ấy. Thì mình đã khá là hài lòng với cái độ che phủ của em kem nền này rồi. Mình cảm thấy như là em 3CE này là em đúc của Shu ấy. Từ cái việc là hiệu ứng hơi bóng nhẹ này, độ che phủ thì mình nghĩ là nó phải từ trung bình cho đến cao đấy, cái độ lâu trôi nữa. Hai em này cũng khá là tương đương với nhau. Bình thường mình sẽ đánh từ buổi sáng khoảng từ 9-10 giờ sáng và cho đến tầm 9 giờ tối, thì cả hai em kem nền này đều khá là ok. Tuy nhiên có một cái đấy là em 3CE này hiện tại khi mình đánh lên nó không có ăn vào da tốt như là Shu, bởi vì khi nhìn gần ở trên da vẫn sẽ thấy hơi lợn gợn phấn. Còn Shu thì khi mà đánh lên gần như là cảm thấy da rất là mướt, như là mình bôi kem dưỡng ẩm nhưng mà cũng không thể trách em nó được, bởi vì 3CE thì giá rẻ hơn Shu rất là nhiều. Tuy em nó là đúc nhưng mà vẫn sẽ có những cái nhược điểm nhất định. Đấy, tuy nhiên là nếu như mọi người thích em Shu này thì hoàn toàn có thể tham khảo em 3CE nếu như mà mọi người không muốn mua kem nền quá là đắt nhá. Ví dụ như mụn thì đến bước này mình sẽ không cần phải che nữa, nhưng mà hai cái quầng thâm nó mới được co khoảng 50-60% thôi, nên là mình vẫn sẽ thêm một bước che khuyết điểm nữa để nâng sáng cái vùng quầng thâm mắt lên. Sau một bước nền và một bước che khuyết điểm thì mình thấy hiện tại da đúng kiểu rất là ưng luôn. Mình mỗi khi trang điểm mình không bao giờ hy vọng là sẽ che được 100% tất cả các khuyết điểm trên da mình, bởi vì nếu mà che được 100% thì nó sẽ rất là giả, nhìn nó bị như kiểu đeo mặt nạ luôn ấy. Mình chỉ muốn nó che được khoảng 70-80% khuyết điểm trên gương mặt mình là mình đã rất là hài lòng rồi. Hôm nay mình sẽ dùng em Revolution Pro Hydra Matte Translution. Đây là một em phấn phủ trong suốt, hạt phấn gần như là màu trắng luôn. Đánh lên nó giống như là một phiên bản xịn sò hơn của phấn son ấy. Mình rất là thích dùng những em phấn như thế này, bởi vì nó không có độ che phủ, nó gần như là không có độ che phủ luôn. Nó chỉ đóng vai trò là làm khô da của mình và làm cái lớp nền trông mịn màng hơn. Vì sao mà mình đã đánh nền bóng xong mình lại phủ phấn, là bởi vì ở thời tiết Việt Nam nếu như mà cái lớp nền của mình ngay từ ban đầu nó đã bóng thì mà mình không hề phủ phấn một chút nào thì sau nữa khoảng 3-4 tiếng nó gần như sẽ chảy ra, bởi vì khí hậu ở Việt Nam mình rất là nóng, chắc chắn là lát nữa da mình sẽ bị đổ dầu. Còn nếu như mà mình phủ phấn bây giờ, nhìn lớp nền nó có vẻ hơi lì một chút, nhưng mà khoảng 3-4 tiếng nữa nó sẽ bóng lên vừa phải, rất là đẹp. Còn nếu như mà mình sử dụng nền lì thì da của mình lát nữa nó vẫn sẽ hơi khô và nó không được bóng như mình mong muốn. Mọi người lưu ý là make up căng bóng nhìn nó sẽ chỉ căng bóng đẹp khi mà cái phần căng bóng nó rơi vào hai bên gò má này. Đó, thì nhìn căng bóng mới đẹp. Còn nếu như mà mình bị đổ dầu ở khóe mũi, nhìn nó sẽ giống như là bóng dầu chứ nó không hề là căng bóng đẹp nha. Đặc biệt là những bạn nào mà để mái giống như mình thì rất là nên phủ phấn thật kỹ ở phần trán nha. Phần trán này nếu như mà nó đổ dầu nó sẽ làm mái của mình đét lại, rất là xấu. Và chính bởi vì có mái nên là cái trán nó sẽ bị đổ dầu nhiều hơn nữa. Chân mày thì chúng mình nên trải nó lên. Mình trải nó lên để mình nhìn thấy là cái chân mày của mình nó đang đi theo cái form như thế nào đấy. Các cái đường ở trên, cái đường cao. Quyết định đi xăm chân mày là một cái quyết định mình hối hận nhất trong cái cuộc đời này luôn ấy. Vì không hiểu sao mà đi xăm chân mày rồi, chân mày vẫn còn lệch. Về khối thì mình sẽ dùng bảng khối của Becca. Cái này là Becca Chloe Malika. Mọi người sẽ thấy là mình dùng cái bảng khối này trong các cái video make up của mình rất là nhiều rồi. Vì đây thật sự là một bảng khối mà mình cực kỳ yêu thích. Đây không chỉ là bảng khối mà còn là có má hồng, highlight. Nói chung là rất là tiện. Rất là tiện luôn. Cái tông khối này cũng là một tông mà mình cực kỳ yêu thích.
bởi vì nó không bị đỏ quá, nó cũng không bị nâu quá, nó gần như là vừa đẹp đối với những cái làn da châu Á như mình ấy, nên là mình dùng nó rất là nhiều. Giờ mình sẽ dùng một cái cọ vát để mình đánh khối má. Khối má thì mình cũng cùng dùng cái tông này luôn. Nói chung là cái tông mà rất là perfect. Hôm nay thì mình sẽ dùng bảng mắt của Celefit Mini Episode màu số 1. Thì bên Trung Quốc mọi người rất là thịnh hành cái style makeup màu đỏ, tông đỏ, đỏ trầm, nên là mình sẽ dùng bảng này để mình đánh mắt luôn nhá. Cái chất phấn của Celefit đánh lên rất là mịn, rất là ăn và không bị rơi bột phấn lên mặt ấy. Chỉ có mỗi một cái đó là màu ở trong bảng này với cả màu lên mắt mình nó sẽ hơi có sự khác nhau một tí, nhưng mà đánh lên rất là mịn, màu phấn lên khá là đậm nữa. Mình rất là không thích những cái bảng màu mắt này mà đánh nó lên nó không ăn ấy, nó không đậm mà màu cứ lờ nhớ ấy. Cũng màu số 1 đấy thì mình sẽ tiếp tục tán xuống ở bên dưới mắt nữa nhé. Và thay vì là viền mắt dưới sát như mọi khi thì mình sẽ kiểu như cho nó hơi lên xuống để lát nữa mình đánh má nó sẽ nối mắt với má luôn. Trong các hướng dẫn makeup của mình thì mình sẽ cố gắng dùng ít cọ nhất có thể, thì không phải ai cũng lên một bộ rất là nhiều cọ đâu. Đó là bảng đó mình sẽ dùng màu số 4 là một màu nâu, nhưng mà nâu trong bảng này cũng là nâu đỏ luôn. Mình viền mắt ở đuôi này này để kéo cái đuôi mắt mình ra giống như là cái eyeliner á. Khi mà kẻ cái đuôi nâu này ra cảm giác cái mắt bên này nó dài hơn mắt bên này đúng không? Mắt bên này nó dài và nó to hơn. Cái màu nâu đấy mình kẻ ở bên dưới để kéo cái đuôi mắt chúng ta lại. Cái cây cọ này bọn mình dựng đứng lên như thế này và mình phải kẻ. Đến bước này thì hai mắt của mình nó đã có sự khá là khác biệt đối với nhau, này ở trong bánh đỏ hơn hẳn luôn ấy. Mặc dù là mình không khích mí hay là nhắm mi gì. Rồi thì mình sẽ dùng cái nhũ màu đỏ, màu số 2 này để mình viền ngay dưới mắt ha. Khi mà mình đánh nhũ hay là đánh màu dưới mắt ấy, mình hơi nheo mắt lại một xíu để dễ dàng hơn. Giờ mình sẽ chỉ cần kẹp mi và chốt mascara nữa là xong cái makeup mắt ngày hôm nay. Kẹp Mishu Umura cũng rất là thích nha, vì nó rất là đúng với form mắt người châu Á như mình ấy. Thường là mình đặt kẹp mi vào một cái là nó sẽ ôm ra đúng cái đường mi của mình luôn. Đó, một lần thôi là lên luôn. Sau đó thì mình chốt mascara, vẫn là mascara Revlon. Trước đây mình không xài Revlon nhiều đâu, mình chỉ biết đến Maybelline thôi. Nhưng mà có một lần bạn mình ở bên Nhật về tặng cho mình cái mascara này thì mình xài mình rất là thích, nhưng mà giờ thì không biết mua ở đâu ở Việt Nam luôn, bị khô rồi ông giáo ạ. Mình sẽ phải tìm cái kẹp điện một cái mascara khác, Majorica. Đây cũng là một cái mascara đến từ Nhật mà mình khá là thích. Nó có các cái sợi nối mi ấy. Cái này cảm giác như là nó không làm mi mình dày lên như là em Revlon đâu nha. Revlon với cả Maybelline á, cái mascara của họ đầu họ tròn như vậy này, đầu họ dày như thế này thì sẽ làm cho cái mi của mình cảm giác như là nó dày lên, nó to sợi lên. Còn em Majorica này, đầu nó rất là tơi, nó trải cho sợi mi của mình nó tơi ra và nó có các cái sợi nối mi dài ra, chứ nhìn sợi mi thì nó lại không dày lên, nhưng mà nó cũng vẫn khá là đẹp. Rồi, đây là bên mắt có mi và bên mắt không có mi. Nhưng mọi người cũng đừng bao giờ quên mi dưới nhá. Mi dưới cũng tạo sự khác biệt rất là nhiều cho đôi mắt của mình luôn ấy. Ngày xưa mình rất là lười chốt mascara, nhưng mà từ khi mình nhận ra sự khác biệt của hàng mi đối với mắt của mình ấy, thì không bao giờ mình ra đường mà quên không chốt mascara luôn ấy. Một bên có mi dưới và một bên không có mi dưới, mắt mình nó lại to ra thêm một tí nữa đúng không? Màu má thì mình cũng sẽ sử dụng màu số 1 trong bảng mắt vừa rồi. Mình dùng cùng một màu để đánh mắt và đánh má thì nhìn cái makeup của mình trông là sẽ có sự matching với nhau hơn ấy. Bởi vì màu má này chất phấn lên màu rất là tốt nên mình sẽ chỉ lấy một chút xíu một thôi nhá. Và thay vì đánh sang bên tai như mọi khi thì mình sẽ chỉ đánh ngay ở sát dưới mắt thôi này, ở ngay vùng trung tâm khuôn mặt và sát dưới mắt nhá.
kiểu đánh má tròn ngay sát dưới mắt như thế này, cảm giác như cái gương mặt của mình trông nó sẽ trẻ con và nó nghịch hơn ấy. Mỗi lần đánh cái má này mình cảm giác như mình là mấy cái nhân vật manga mà có được vẽ hai cái cục ở đây này, hai cục má xong rồi có ba cái sẹt đi qua đấy. Nếu thích có thể đi thêm ngay đồng mũi nha. Highlight thì mình sẽ dùng màu highlight ở trong bảng Mecha luôn nha. Makeup Trung Quốc thì highlight cần phải khá là rõ nha mọi người. Đặc biệt là những điểm như là đầu mũi này, sống mũi này và hai bên gò má là những điểm mà họ bắt highlight rất là nhiều. Mình hay xem mấy quảng cáo highlighter của Trung Quốc trên TikTok ấy, kiểu quệt một phát cả cái má, cả cái gò má sẽ ửng lên này. Nên là mình cũng sẽ tạo hiệu ứng đấy với highlight của mình. Đừng quên cắm nữa nha. Đây là phần mình đau đầu nhất của cả cái makeup, bởi vì bây giờ sẽ phải chọn một màu son sao cho nó hợp với cái makeup này ấy. Mình đang phân vân không biết là nên chọn một màu son màu đỏ đun hay là một màu son kiểu nó hơi thâm thâm đen đen giống cái màu eyeliner ở đây ấy. Mình chưa quyết định được nên là bây giờ mình sẽ bắt đầu cái bước đầu tiên như mọi khi trước. Đấy là dùng một cái màu nude để kẻ cho dày cái viền môi của mình lên nhá. Mình sẽ dùng một cái màu nude ở trong cái bảng Anastasia này. Thì cái màu mình hay dùng là màu số 11 ở bên góc bên này. Đây là một tông màu ri kiểu như nó không cam quá cũng không hồng quá, nó rất là giống với cái màu môi thật của mình. Thì mình sẽ dùng cái màu này để làm một cái lớp base trước nha. Ăn gian viền môi một tí, chủ yếu là ở hai cái phần bên này này, hai phần bên cạnh này này. Sau khi đánh cái lớp nền xong thì mình đã quyết định là mình sẽ đi theo tông môi màu đỏ nâu để cho nó dễ ứng dụng vào cuộc sống thường ngày hơn là một tông màu nó quá là thâm. Nên là mình sẽ chọn màu số 6 ở trong bảng màu này. Đây là một màu kiểu đỏ nhưng mà nghiêng nâu nhiều hơn ấy. Mình sẽ chỉ đi ở trong lòng môi thôi nha. Đó. Ok, thật ra là đến bước này cái môi của mình cũng khá là ok rồi, nhưng mà mình sẽ thích thêm một bước nữa, đó là phủ nhẹ một lớp phấn ở cái viền môi để cho viền môi của mình cảm giác như là nó mờ đi ấy, và nó dày hơn một chút nữa. Thì ở đây mình sẽ chọn luôn là cái màu phấn số 1 này này. Mình sẽ phủ bên ngoài viền môi nữa. Viền môi dày của Trung Quốc thì thường nó dày nhưng mà trông nó kiểu hơi có độ blur, có độ mờ ấy. Còn cái viền của châu Âu thì lúc nào nó cũng rất là sắc cạnh, kiểu sắc lẹm luôn á. Rồi, thấy chỗ nào bị gọi là kiểu lem thì mình sẽ dùng chiếc điểm mình tén lại. Rồi, vậy là đã xong trang điểm ngày hôm nay. Bây giờ thì mình sẽ đi làm tóc và thay quần áo nhá.